Chào các bạn nha, rất vui được gặp các bạn trong clip này. Thì clip này mình sẽ thực hiện cách bó hoa hồng nha các bạn. Bó hoa hồng 18 bông nha. Thì trên tay mình hiện nay là bó hoa hồng 18 bông. Mình bó dạng kiểu dài nha các bạn. Thì ở trong mình dùng 2 tấm giấy lụa màu trắng, còn ở ngoài á mình sử dụng cái tông giấy bó hoa màu hồng nha các bạn. Trong cái miếng lưới màu hồng nha. Thì sau đây các bạn xem cách mình bó hoa nha các bạn. Nếu các bạn thấy hay nhớ là like và đăng ký kênh, chia sẻ cho được nhiều người biết các bạn.